Có rất là nhiều cảm xúc đến từ phiên chợ Đắc Hà ngày mùa chào mừng 30 năm thành lập huyện Đắc Hà, nơi chú sinh ra và lớn lên. Hiện tại bây giờ thì đang có sức lan tỏa rất là lớn trên các kênh thông tin truyền thông. Và một điều rất là hạnh phúc đó là ca khúc Tình ca Đắc Hà được sử dụng làm ca khúc chính thức của phiên chợ Đắc Hà ngày mùa. Đó là một món quà chú dành tặng cho quê hương của chú nhân dịp kỷ niệm sinh nhật lần thứ 30. Xin mời các bạn cùng lắng nghe ca khúc tuyệt vời này nhé. Đồng quê cùng với cà phê nắng như chợ nông sản, bà con đồng lòng ấm áp thịt mê. Long lanh hạt sương dưới mặt trời, tươi xanh rừng cây đón chào người. Yêu thương khơi nguồn từ đôi núi, mênh mông rừng đầy mặt hồ mùa xuân. Trời mọc cùng đồng xanh tan hơn ba sắc màu, và dưới tán cây bạc ngàn ấy lại thấy hình bóng ta cùng nắm tay. Và trên con đường nắng vàng óng ánh cũng không đến được bao lần đắm say. Dòng dòng hoa không chân khắp cao nguyên, dòng nước long lôi hồi sinh sức sống. Tôi hát vang đổi lời yêu thiết tha, em cho tôi ánh mắt giữa rừng đất Hà. Nhạc sĩ Trầm Tích, một người con của vùng đất Tây Nguyên, có được một trái tim rất là lớn, một sự trau chuốt trong vấn đề cảm xúc của âm thanh, của giai điệu, với một phong cách làm việc vô cùng chuyên nghiệp của nhạc sĩ Trầm Tích và anh em ekip hòa âm, phối khí và thu âm. Và ca khúc này ra đời trước thêm tổ chức lễ hội chỉ có 4 ngày thì các bạn ạ, 4 ngày. Và rất là may mắn khi nhà thiết kế Minh Hạnh đang là tổng đạo diễn của lễ hội này, chị đã ngay lập tức đồng ý sẽ đưa ca khúc này vào là một ca khúc chính thức của lễ hội này. Việc biên đạo, việc tập luyện và việc chuẩn bị cho ca khúc được ra mắt tại phiên chợ Đắc Hà ngày mùa. Và kết quả là chúng ta đã có một ca khúc vô cùng trọn vẹn để đón chào, hoan ca và ca ngợi phiên chợ rất ấm áp tình người này tại Đắc Hà, quê hương của chú Việt. Và những video sau, chú Việt sẽ giới thiệu cho các bạn rất là nhiều hoạt động, rất là nhiều hình ảnh xinh đẹp của phiên chợ Đắc Hà ngày mùa này nhé. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn tại phiên chợ Đắc Hà ngày mùa vào mỗi thứ bảy và chủ nhật hàng tuần. Xin chào. Con đường nắng vàng óng ánh cũng không đến được bao lần đắm say. Dòng dòng hoa không chân khắp.